Bonjour tout le monde. Chào các bạn. Rất vui được gặp lại các bạn trong bài học thứ hai. Bon, pour la deuxième leçon, je vais vous parler de la didactique, de la compréhension de l'oral et de la production orale autour de l'évolution des méthodes en FLE, français, langue étrangère. Je vais expliquer rapidement parce que il s'agit plutôt d'un rappel. Ce n'est pas un nouveau cours qui porte sur la didactique du français langue étrangère parce que vous avez déjà suivi un cours intitulé Didactique du français langue étrangère. C'est ça? Đây là không phải là một cái bài học mới mẻ đối với các bạn mà là chỉ là nhắc lại thôi ha. Sự phát triển qua các cái phương pháp từ trước đến nay, và cô sẽ giải thích, sẽ nhắc lại rất là nhanh và ngắn các phương pháp, và các bạn sẽ đọc lại theo cái tài liệu mà đã ở trên cái mà cô đã gửi trên mạng. Và cô chỉ chú trọng cái bảng cuối của tài liệu này. Voilà, vous avez déjà appris la méthode traditionnelle, méthode directe, méthode audio-orale, méthode SCAV, structure globale audiovisuelle, et puis l'approche communicative et la perspective actionnelle. Bon, actuellement, l'approche communicative est toujours utilisée et préconisée par les enseignants de français. Voilà, et puis on parle aussi de l'approche par compétences. C'est un programme axé sur le développement de compétences. Les connaissances ne sont pas suffisantes, mais il faut développer les compétences de communication chez vos élèves. Et puis l'approche actionnelle pour les cours de français langue étrangère, c'est-à-dire apprendre le français par les actions. Plus concrètement, en réalisant une tâche donnée pour apprendre les connaissances linguistiques ou bien pour maîtriser des compétences de communication. Voilà, mais je voudrais attirer votre attention sur le tableau qui résume brièvement et clairement l'évolution de l'enseignement des compétences orales, parce que notre cours met l'accent sur les deux compétences orales. Alors, pour la méthode traditionnelle, on néglige ces compétences orales. Voilà. L'écrit est le plus important. On apprend le français pour écrire, pour lire, pas pour parler ou écouter. Ce n'est pas la communication orale. Ensuite, méthode directe, c'est-à-dire on n'utilise pas la langue, on utilise on n'utilisait pas la langue maternelle pour donner les cours. C'est-à-dire qu'on enseignait le français en français, par exemple. Et les compétences sont privilégiées. Voilà. C'est le contraire à la méthode traditionnelle. Thì cái phương pháp truyền thống thì không coi trọng các kỹ năng nói, nghe nói. Ngược lại, đến phương pháp trực tiếp thì lại chú trọng học để nghe và nói, nghĩa là và khi dạy người ta lại không dùng tiếng mẹ đẻ để giải thích, mà ví dụ như dạy tiếng Pháp thì là bằng tiếng Pháp luôn. Méthode audio orale thì ngay cái tên thì chúng ta đã thấy là họ coi trọng cái kỹ năng nghe nói rồi. Ok. Và phương pháp là lặp lại phrase patron, nghĩa là có những câu mẫu và mình lặp lại. Écoute phonétique, l'expression orale, lecture, rédaction. Ce sont les étapes de l'apprentissage.
escave, priorité à l'oral. Và phương pháp SCAV cũng coi trọng kỹ năng nghe nói. Thì người ta lúc đó bắt đầu đã dùng media là sao, nhưng mà thời đó chỉ thường là dùng máy cassette thôi. Và người ta bắt đầu sử dụng document authentique là tài liệu thực tế. Các bạn đã gặp ở trong cái phần thuật ngữ đó, document authentique. Et puis vers les années 80, on utilise les approches communicatives avec la centration sur l'apprenant. Communication sociale avec la compagnon. On met l'accent sur la communication. Et la spontanéité de la prise de parole, ce n'est pas les phrases patrons. Khác với những phương pháp trước cũng chú trọng về nghe nói, nhưng mà nói một cách tự nhiên hơn trong hoàn cảnh xã hội cụ thể, chứ không phải là những cái câu rập khuôn. Ensuite, approche actionnelle, c'est-à-dire réaliser les actions communes, collectives en langue étrangère. Avec l'autre, développer une compétence informationnelle. Alors, on a recours aux outils et environnements collaboratifs, c'est-à-dire il s'agit là Internet, Web 2.0. Alors, c'est-à-dire il y a des tâches qu'on doit réaliser avec l'Internet. Par exemple, louer une chambre à Paris. Il faut écrire, il faut lire les annonces, les petites annonces en français, chercher un studio là-bas, par exemple, ou bien écrire des lettres de vœux, les cartes de vœux aux amis francophones, voilà, par email. Ou bien, et donc pour ce texte, la prise en compte de l'action dans la totalité. On ne distingue pas les compétences. Có nghĩa là người ta không có phân chia ra các cái kỹ năng nghe, nói, đọc, viết nữa, mà là một cái nhiệm vụ trong tổng thể. Để thực hiện được nhiệm vụ đó thì cần nói hay viết là tùy theo nhiệm vụ đó. Voilà, c'est-à-dire compétence orale, là s'enseigne et applique sans se séparer des autres compétences. Thì theo các phương pháp này thì các cái kỹ năng nói, nghe được dạy cùng với những kỹ năng viết, chứ không có tách riêng rẽ. Et voilà, je fais un résumé rapidement, l'évolution de didactique FLE, notamment l'enseignement des compétences orales. Voilà. Thì phương pháp chỉ nhắc lại lần cuối tóm lại, chỉ có phương pháp truyền thống thì không chú trọng hai kỹ năng nghe nói, còn hầu hết tất cả các phương pháp còn lại đều chú trọng kỹ năng nghe nói này. Tuy nhiên cái việc giảng dạy hay là cái support là cái phương tiện giảng dạy nó thay đổi tùy theo phương pháp. Và hiện nay thì cũng muốn các bạn chú trọng cái approach communicative, vì bây giờ chúng ta vẫn còn theo cái phương pháp này, approche actionnelle. Các bạn phải đọc cẩn thận những cái phương pháp hiện hành. Okay. Xin cảm ơn các bạn. Merci de votre attention. Bon courage et vous allez faire le test, d'accord? Le test qui porte sur ce contenu. Et ce n'est pas un test noté, không phải là để chấm điểm mà để chấm chuyên cần. Ai không làm thì bị trừ điểm, chuyên cần mà ai có làm thì có điểm. Còn các bạn cái mục tiêu của làm test đó là để các bạn ôn bài, kiểm tra xem mình hiểu chưa. Các bạn có thể làm nhiều lần để nhớ, bởi vì khi thi thì có sẽ gặp lại những cái câu hỏi tương tự như vậy. Merci, au revoir, à bientôt.